Bạn đang tìm kiếm những cái thông tin quan trọng để ở bên Úc trước khi bạn chuẩn bị qua, và bạn đang băn khoăn xem là bên Úc từ khí hậu cho đến chi tiêu thì bao nhiêu là đủ cho một du học sinh. Thì vâng, mình là James, chào mừng bạn trở lại với Du học Quán. Nếu như bạn chưa subscribe kênh của mình thì bạn có thể subscribe ngay bây giờ, bởi vì kênh của mình là một kênh chuyên nói về mọi thông tin về du học tại Úc. Nó sẽ hỗ trợ cho bạn rất nhiều, từ tìm nhà, tìm việc cho đến cả những thông tin cần thiết nhất cho một du học sinh khi đến với Úc để tìm việc với một cái cơ hội với mức lương tốt hơn rất là nhiều. Vâng, hãy subscribe ngay kênh của mình để có thể có được những cái thông tin cũng như những clip mới nhất từ Du học Quán. Nào, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tiên nói về khí hậu của Úc. Hey, các bạn, nếu như điều đầu tiên khi qua Úc thì bao giờ chúng ta cũng băn khoăn là không biết khí hậu của vùng chúng ta sẽ đến sẽ như thế nào. Thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây là khí hậu của Úc tương đối là đa dạng, từ coi như xích đạo, nhiệt đới, cận nhiệt đới, hoang mạc hay thảo nguyên, ôn đới thì đều đầy đủ hết trên cái châu Úc này. Thì các bạn nếu các bạn cứ nhìn thấy đa phần những cái như là vùng New South Wales, Victoria hay là South Australia thì khí hậu là khí hậu ôn đới, do đó là khá là lạnh, và Tasmania cũng khá là lạnh. Còn những vùng bên phía bắc như Darwin, Queensland thì khí hậu nó sẽ bị là về phía xích đạo nhiều hơn, và gọi là gần xích đạo, nên khí hậu sẽ là nhiệt đới. Thì để có lẽ để dễ hiểu nhất thì mình sẽ chia cái bản đồ Úc này thành hai phần. Mình sẽ gọi phần phía Nam Úc là phía này, ok, và phía Bắc Úc là phần phía này. Thì để chúng ta dễ hiểu hơn là toàn bộ những cái vùng thuộc phía mà Nam Úc đây thì khí hậu sẽ là khí hậu lạnh hơn và có 4 mùa rõ rệt cho các bạn nha, 4 mùa rõ rệt. Còn với khí hậu ở trên Nam Úc thì khí hậu sẽ là nóng như khí hậu trong Hồ Chí Minh. Để chúng ta có thể dễ hiểu hơn thì chúng ta sẽ có là hai mùa, là thường là mùa khô và mùa mưa. Thì như vậy nếu như các bạn mà đến bất kỳ một cái bang nào của Úc thì các bạn có thể nắm được qua về những cái thông tin như thế này. Như các bạn đã thấy về cái biểu đồ mà mình vừa nói một cách hết sức là đơn giản và tối lược để các bạn thể hiểu một cách dễ dàng nhất. Thì với những bạn nào ở khí hậu ôn đới là phía bên dưới phía nam của Úc thì có lẽ các bạn nên cần mang những cái áo khoác thật là ấm, thì như vậy là các bạn sẽ đỡ cảm thấy bị lạnh lẽo hơn từ đặc khi chúng ta ở Việt Nam qua. Còn với những bạn mà đã chuyển sang phía Nam Úc, phía Bắc của Úc thì có lẽ các bạn không cần phải quá băn khoăn về vấn đề quần áo, bởi vì khí hậu ở trên đó sẽ theo như mình được biết thì khí hậu sẽ ấm áp hơn rất là nhiều. Thì nếu như bạn nào đã từng vào Hồ Chí Minh hay là bạn đang ở phía miền Nam thì điều đó sẽ thuận lợi hơn cho các bạn nhiều trong việc thích nghi với thời tiết. Còn bây giờ chúng ta sẽ nói về múi giờ của Úc. Thì một điểm đặc biệt đó là múi giờ của Úc lại chênh lệch chứ không giống nhau hoàn toàn trên tất cả các bang. Ok, có những bang thì múi giờ có thể chênh lệch từ 2 cho đến 2 tiếng rưỡi, có những bang thì múi giờ chênh lệch từ 3 cho đến 3 tiếng rưỡi, thậm chí 4 tiếng. Đó, do đó là thông thường thì vào tháng 4 và tháng 10 thì Úc những bang này sẽ lại thay đổi múi giờ, nó phụ thuộc vào mùa hè hay mùa đông, để người ta gọi là tiết kiệm về năng lượng cho cái múi giờ này. Thì khi các bạn qua thì các bạn yêu cầu cũng nên check về cái múi giờ này nha, để tránh bị bỡ ngỡ cái múi giờ bị thay đổi như thế. Thì tiếp theo từ mình sẽ nói về cái vấn đề đi lại, thì chắc hẳn là bạn cũng đang băn khoăn với vấn đề đi lại tại Úc sẽ như thế nào. Về cơ bản thì đi lại của Úc cũng khá là thuận tiện. Chúng ta thường có train, có tram, có bus và các cái phương tiện công cộng mà chúng ta thường thấy ở trên thế giới. Thì với train, tram hay bus thì tất cả chúng ta đều sẽ sử dụng một cái thẻ, đó là thẻ đi lại. Thì với mỗi một vùng thì họ sẽ gọi với một cái tên khác nhau. Ok, do đó khi các bạn đến tất cả các vùng, các bạn thường nên đến cái train station hay một cái nơi bán về bất kỳ một cái ticket về cái public transport. Họ sẽ bán cho bạn những cái thẻ để các bạn có thể đi lại. Thì thông thường với những cái thẻ đi lại này các bạn có thể mua theo ngày hoặc theo tháng hoặc là theo năm. Thì tất nhiên là với mua theo tháng và theo năm bao giờ các bạn cũng được ưu đãi hơn. Đặc biệt là với các bạn du học sinh khi chúng ta chuẩn bị qua đây thì bao giờ họ cũng sẽ yêu cầu có một cái thư xác nhận của nhà trường để các bạn có thể mua theo dạng thẻ học sinh. Thì thông thường là mình được biết thì bao giờ giá cũng sẽ được giảm hơn là khoảng 50%, do đó là cũng khá là rẻ. Thì các bạn cũng nên để ý với cái vấn đề này, bởi các bạn có thể tiết kiệm được tương đối là nhiều tiền. Tuy nhiên cũng tùy vào chính sách của từng bang. Có những bang họ yêu cầu các bạn phải mua thẻ đi lại này một năm một, thì các bạn cũng phải chuẩn bị một cái quỹ tương đối. Còn với có một vài bang khác thì lại thuận lợi hơn rất là nhiều, đó là họ chỉ cần bạn cung cấp cái thẻ học sinh thì bạn cứ mua theo từng đợt mà bạn cần, thì cũng khá là thuận tiện như phía Nam Úc, phía bên mình. Ok, còn bây giờ nếu như nói về vấn đề gọi là đi chợ mua sắm
thì các bạn không cần phải quá lo lắng về những đồ đạc ở bên Úc, bởi bản thân ngay chính mình thấy là bên Úc cũng cung cấp khá là đầy đủ các cái mặt hàng của châu Á chúng ta nói chung, từ mắm tôm, mắm tép mà đến cả mắm nêm, tất cả các loại mắm đều đầy đủ cả và đa dạng. Về bản chất mà mình dùng, ngay đến bản thân mình dùng thì mình thấy là những cái nguyên liệu này mua cũng khá là ngon, chất lượng cũng khá là tốt khi được đưa sang Úc này. Ngay cả mì tôm và các loại mì Hàn, Nhật đều đầy đủ hết cả, rau củ cải cũng như là thịt, cá đầy đủ hết cả thưa các bạn. Do đó các bạn không phải quá lo lắng là các bạn khi sang bên này thì sẽ mua đồ ở đâu. Khi qua bên này thì chúng ta thường gọi những cái đấy là shop tàu như các bạn. Mình không biết tại sao lại gọi là shop tàu, nhưng bên này họ thường gọi đó là shop tàu. Khi nếu như các bạn muốn mua chợ của người Việt thì chúng ta cứ hỏi bất kỳ những người Việt nào là bạn hỏi là shop tàu nó ở đâu, ok, thì họ sẽ chỉ cho các bạn. Còn bất kỳ ở chỗ nào cũng vậy, thì đa phần ở bên Úc luôn có những khu là khu người Việt. Nếu như các bạn đến những khu người Việt đó thì các bạn sẽ kiếm được shop tàu nhiều hơn, và họ sẽ cung cấp đầy đủ các nguyên vật liệu đồ khô cũng như là cả các cái nguyên liệu để các bạn nấu ăn, đồ châu Á. Thì thông thường mình hay đi shop tàu của người Việt, do đó là mình cũng hay thuê nhà ở khu người Việt. Còn nếu như mà bạn muốn ở những khu người nước ngoài thì sẽ bất tiện hơn cho bạn rất nhiều trong việc bạn mua các nguyên vật liệu này. Còn đấy là nói về vấn đề mua đồ của châu Á. Còn nếu như bạn muốn mua đồ của Úc hay là những cái siêu thị đó của Úc thì có khá là nhiều siêu thị lớn tại Úc này. Thì trong đó có hai siêu thị lớn, thứ nhất đó là Coles, ok, Coles hoặc là Woolworths, là hai trong những cái siêu thị tương đối là lớn và hầu hết đều phủ khắp các tỉnh thành của Úc này, thì để các bạn có thể nắm được. Còn nếu như các bạn muốn mua những cái mặt hàng khác như là đồ vật liệu gia dụng khác, hoặc là những cái đồ mà để trang trí nhà cửa, thì các bạn có thể mà với giá cả phải chăng hay quần áo thì các bạn có thể ghé vào Big W hoặc là Target hoặc là Kmart. Đó là ba cái mà mình thấy cũng khá là ổn để có thể cung cấp với một du học sinh mới sang. Ví dụ như bạn mới qua, bạn muốn mua chăn, mua gối thì các bạn ghé qua những cái shop này, thì những cái store này sẽ cung cấp với những cái giá cả từ thấp cho đến cao và phụ thuộc vào cái nhu cầu của bạn, thì mình thấy cũng khá là ok. Do đó là các bạn cũng không cần thiết phải mang chăn hay gối khi qua bên này. Ok, giá dao động từ 5 đồng cho đến 10 đồng, thậm chí 20-30 đồng, phụ thuộc vào bạn định mua cái loại chất liệu nào. Okay. Còn nếu như bạn mà băn khoăn muốn sửa những cái đồ đạc, các thứ rồi đồ điện, bất kỳ một cái đồ điện hay là muốn mua những cái vật liệu để sửa chữa thì ở bên này có một cái shop, đó là có một store đó người ta gọi là Bunnings Warehouse. Thì với cái Bunnings Warehouse này, khi bạn vào bạn sẽ khá là chóng ngợp, bởi bạn có thể mua được toàn bộ mọi thứ mà bạn cần để sửa nhà, hay bạn để coi như là mua đồ điện, hay từ cái vít nhỏ cho đến cả những cái nẹp nhà, cửa nẹp nhà, thì tất cả đều được bán trong Bunnings nha các bạn. Ok, còn bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang đến cái vấn đề nhà cửa. Thì với vấn đề nhà cửa thì tất nhiên đó là có hai loại để chúng ta đi thuê. Cái thứ nhất tới là các thông thường thì chúng ta thường lên hội sinh viên. Ở mỗi một bang thì chúng ta đều có một hội sinh viên nhất định. Như ở Melbourne có hội sinh viên của Melbourne, các bạn cứ lên Facebook, ok, search cho mình hội sinh viên tại Melbourne. Bạn ở Sydney thì có hội sinh viên tại Sydney, bạn ở Darwin có hội sinh viên tại Darwin, bạn ở Nam Úc bạn có hội sinh viên tại Adelaide hay Tasmania cũng có hội sinh viên. Thì nếu như các bạn mới qua, các bạn có thể sử dụng cái hội sinh viên này để có thể hỗ trợ cho các bạn trong việc tìm nhà. Thông thường với mình thì mình khuyến khích các bạn sinh viên mới qua nên dùng hội sinh viên này, bởi vì hội sinh viên sẽ hỗ trợ bạn rất nhiều những cái thông tin khi bạn mới qua, từ kết bạn, giao lưu cũng như học môn ở những trường mình sắp học, thì họ đều có thể giải đáp được cho các bạn. Những người đã từng đi trước họ sẵn sàng welcome và support cho các bạn. Kèm theo nữa cái vấn đề đó là thuê nhà. Thì thuê nhà ở hội sinh viên thì đa phần chúng ta khi mới qua chúng ta được thuê cùng nhà với những người Việt mới qua, thì chúng ta sẽ dễ dàng và đỡ bỡ ngỡ hơn. Họ sẽ nói chuyện cùng tiếng Việt với mình thì mình cũng cảm thấy đỡ là gọi là nhớ nhà, và nấu những món ăn Việt cùng nhau, hoặc là họ hướng dẫn cho các bạn khi các bạn cần. Thì đó cũng là một trong lợi ích. Và khi các bạn muốn đặt cọc nhà thì khi bạn thuê qua hội sinh viên Việt thì sẽ dễ hơn rất nhiều, bởi các bạn có thể nhờ người ta gửi hình cho các bạn này, và sau đó các bạn có thể đặt cọc với người nhà của các bạn đó tại Việt Nam, thì hoặc là chuyển khoản vào tài khoản của bạn đó tại Việt Nam, thì như vậy các bạn đã có thể hold được nhà rồi. Nhưng cũng lưu ý là các bạn cũng nên cẩn trọng với những account mà các bạn thấy là nó không được tin tưởng cho lắm. Ok, thì ở đây mình cũng khuyến khích các bạn nên check kỹ càng về tiểu sử của người cho thuê nhà, để các bạn nắm được đây là account thật hay account giả trước khi các bạn thuê để vào đặt cọc tiền nhà.
Thì thông thường mình thấy thì nếu như các bạn check mọi thứ không vấn đề gì thì cũng ít khi có rủi ro, nhưng cũng khuyến khích là các bạn không nên đặt cọc một số tiền quá lớn. Thông thường ví dụ nhà bên này thuê thì sẽ dao động từ 120 đồng đến 150 đồng, đó là tùy từng vùng, nhưng thông thường giá cả là như vậy và sinh viên thuê như vậy. Còn nếu bạn muốn nằm trong giữa city thì giá nó sẽ đắt hơn và bạn sẽ phải share phòng với người khác. Với cái giá 120 đến 150 đồng là mình xin thông báo với các bạn, đó là cái giá này là giá đã bao gồm toàn bộ bill điện nước cho các bạn, gồm bill điện, bill gas, bill nước và bill internet. Do đó là khi các bạn làm thuê nhà, các bạn nên nắm được cái thông tin này. Và giá này thông thường là giá của bạn 120 đến 150 đồng này là một tuần nhé bạn, sorry bạn, 120 đến 150 đồng là một tuần. Thì giá này là đã bao gồm toàn bộ bill. Thì khi các bạn làm việc với người cho thuê, các bạn cũng nên nắm được thông tin này nha các bạn, để các bạn có thể trao đổi với lại người cho thuê và có thể thương lượng rõ hơn. Và còn nếu như bạn, như mình đã nhắc là nếu ở trong city thì cái giá này có thể sẽ phải cao hơn một chút, và đôi khi bạn còn phải share phòng với người khác nhé. Thì các bạn nắm giúp mình. Ok, thế còn về đến cái vấn đề chi tiêu, thì cái vấn đề chi tiêu này quả thật rất nhiều bạn đã thắc mắc, đó là chi tiêu bao nhiêu thì đủ cho một du học sinh khi mới qua Úc. Thì ở đây nó chi tiêu rất là vô cùng phụ thuộc vào năng lực tài chính của bạn. Thì ở đây mình sẽ sử dụng một cái con số mà mình thấy gọi là dành cho một du học sinh thường xuyên nấu ăn tại nhà nhé các bạn. Mình không nói đến việc bạn đi ra ngoài bạn ăn ở bên ngoài, bởi nếu bạn ăn ở bên ngoài thì chi phí nó cao hơn rất là nhiều. Và mình không nói đến việc mà bạn chơi bời nhảy múa hát ca với bạn bè của các bạn, thì cái đó cũng phụ thuộc vào cái chi phí. Ở đây mình muốn nói là một cái chi phí tối thiểu, ok, một chi phí mà gọi là tối thiểu và thông thường mà để có thể cover được cuộc sống của bạn ở bên này. Thì để mình có thể nói qua, thứ nhất đó là với chi tiêu, thì như mình có nói là cái vấn đề đi lại với cái thẻ học sinh, thẻ để đi lại mà bạn mua trọn gói một tháng, bạn thì đi được 28 ngày đến 30 ngày, đi được unlimited đó. Thì dùng tất cả train, tram hay là bus, thì chi phí đi lại thông thường tầm 100 đến 150 đô một tháng, ok, 100 đến 150 đô một tháng nha các bạn. Còn chi phí điện thoại thì thông thường sẽ là 20 cho đến 40 đồng một tháng. Thì cái này nó sẽ bao gồm tầm khoảng nếu mình nhớ không nhầm là tầm khoảng 2 GB data đo đến tầm khoảng 10 mấy GB data đó. Thì mình nghĩ là với cái chi phí khoảng 10 mấy GB data như hiện nay mình đang dùng thì đang khoảng 15 GB data thì mình dùng cũng chỉ có tầm khoảng 28 đến 30 đồng một tháng thôi. Thì bạn có thể dùng cũng tương đối là thoải mái rồi. Còn nếu như bạn mà muốn xem phim online mọi lúc mọi nơi thì có lẽ bạn nên phải tăng cái số tiền lên. Thì đây để mình muốn nói với cái chi phí thông thường như vậy, mà trước đây mình còn dùng, mình chỉ có dùng tầm 18 đồng thôi, nhưng sau đó mình có tăng lên thì mình thấy cái chi phí tầm 20 đến 40 đồng một tháng cũng khá là ổn. Bạn mới qua cũng không nên chi tiêu quá nhiều. Hiện nay ở bên Úc thì có những cái hãng về điện thoại cũng khá là nổi. Thứ nhất đó là Telstra, thứ hai đó là Optus, và còn rất nhiều cái mạng khác nữa. Nhưng thông thường thì ở bên này người ta thường dùng Telstra hoặc Optus. Còn mình thì bản thân mình cũng dùng Optus, nhưng mình có dùng thông qua một bên thứ ba, đó là Vaya. Vaya là một công ty thứ ba của Optus. Họ cung cấp dịch vụ của Optus nhưng họ là bên supplier thứ nhánh. Do đó là chi phí mình đăng ký qua Vaya sẽ rẻ hơn. Nếu như bạn nào muốn, bạn có thể tham khảo Vaya. Ok. Còn với đến ăn uống, thì ăn uống như mình đã nhắc ở trên thì ăn uống nó cũng khá là đa dạng. Bạn không thể nào nói là mình muốn ăn tôm hùm hay với ăn vi cá với cái chi phí thấp được, thì cái đó là phụ thuộc hoàn toàn vào điều kiện của gia đình của các bạn. Còn ở đây mình nói như mình đã mention ở trước thì là mình cố gắng một cái chi phí là thuận lợi nhất. Thì thông thường một cái chi phí ăn uống bình quân để cho một du học sinh thì mình thấy dao động là từ tầm khoảng 40 cho đến 60 đồng một tuần, ok, 40 đến 60 đồng một tuần. Thì thôi mình cứ nói là 50 đồng một tuần đi. Thì như vậy là một tháng của bạn sẽ tầm 200 đô một tháng nhé, 200 đô một tháng. Thì các bạn có thể tính ước lượng qua để các bạn biết được. Thì thông thường cá và các thứ ở bên này thì cá dao động nó cũng tầm khoảng 10 đến 14 đồng một kg. Còn rau thì thông thường dao động từ 90 cent cho đến 1,2 đồng, 1,5 đồng một mớ, ok, một mớ cho các bạn. Còn lại với thịt bò thì nó dao động tầm khoảng từ 8 đồng cho đến 14 đồng, đó là loại thịt bò bình thường nhé.
Còn bạn muốn mà loại cực kỳ đắt tiền thì tất nhiên giá nó cao hơn, nhưng mà những loại mà bình thường thông thường chúng ta hay ăn thì dao động từ 8 cho đến 14 đồng. Còn thịt lợn thì cũng dao động từ 8 đồng cho đến 14 15 đồng. Đó, kể cả thịt ba chỉ để các bạn làm thịt ba chỉ thì cũng chỉ khoảng 15 đến 16 đồng thôi. Đó, đó là giá dao động của những cái loại thịt này. Thịt bằm thì chỉ tầm khoảng 8 đến 9 đồng 1 kg. Đó, thì để các bạn nắm qua đó, để các bạn có thể biết được là chi tiêu nó tầm khoảng bao nhiêu thì đủ nha các bạn. Đó. Còn như có trên mình có nói về cái tiền phòng đó là từ 120 đồng đến 150 đồng nha các bạn. Thì như vậy nó sẽ tương đương là 480 đô cho đến 600 đô một tháng nhé. 480 đô đến 600 đô một tháng, nó cứ cho là 500 đến 600 đô đi. Như vậy chi tiêu của một tháng của các bạn sẽ là tầm khoảng 800 đến 1.000 đô một tháng. Đó là chi phí tối thiểu nha các bạn, 800 đô đến 1.000 đô một tháng. Mình không tính chi phí đi chơi, ăn chơi, nhảy múa của các bạn với bạn bè thì hay là ăn bên ngoài thì các bạn phải tự mà tính thêm, có thể 1.200 hoặc 1.500 thì cái đấy nó sẽ hơn rất nhiều nếu như bạn ăn chơi, đi bar, đi sàn, hoặc là mua quà rồi mua quần áo thì cái đó là chi phí bên ngoài. Mình không tính vào đây, mình đang tính chi phí để sống sót và tồn tại đến một du học sinh. Nếu như các bạn mới vào Úc thì cũng khá là ổn. Bởi vì nếu như các bạn đi làm thêm thì thông thường các bạn cũng thể biết là nếu như các bạn đi làm thêm nha, thì mức lương tối thiểu bao giờ cũng tầm khoảng, nếu như bạn làm ở những shop Việt thì thông thường là 8 cho đến 12 đồng một giờ, ok. Và một ngày các bạn làm thông thường là được 8 giờ đến 10 giờ thì các bạn sẽ được tầm 100 đến 120. Đó, thì các bạn có thể tính xem nếu bạn làm 2 ngày các bạn đã được tầm khoảng 200 đến 240 rồi, là đủ để cover cho các bạn chi phí trả tiền nhà và hoặc là các thứ. Thì nếu như bạn chỉ làm 2 buổi một tuần thì các bạn cũng đã đủ chi trả được toàn bộ tiền ăn ở một tháng nhé. Còn nếu như bạn làm được ở shop nước ngoài, shop Tây thì các bạn sẽ dư tiền hơn rất là nhiều, có đủ tiền tiết kiệm đi chơi với các bạn bè và các thứ. Còn nếu mà bạn làm nhiều hơn nữa ở shop Việt thì tiền dư của bạn để tiết kiệm thì mình thấy nhiều bạn sẽ dùng tiền dư đó để đóng vào tiền học, hỗ trợ cho bố mẹ, thì hoàn toàn phụ thuộc vào các bạn. Okay. Bên cạnh cái mục chi tiêu này thì mình cũng xin nhắc với các bạn là tốt nhất nếu như nhà bạn nào có điều kiện và bố mẹ các bạn có điều kiện thì trước khi đi các bạn nên làm một cái thẻ tín dụng của ngân hàng trong nước để đề phòng trong những trường hợp bất khả kháng xảy ra, ok. Thì bạn tiêu hết tiền hoặc chẳng may bạn phải đóng phạt một cái gì đó mà bạn không có tiền mặt hiện tại, bạn vay cũng không kịp, mà người nhà các bạn chuyển sang cũng phải mất 1 đến 2 ngày, thì cái thẻ tín dụng này sẽ là cái cứu cánh cho các bạn để các bạn thanh toán tại nước ngoài. Lúc đó bạn thanh toán trước, ngân hàng sẽ trả phí và về lại cho ở Việt Nam, bố mẹ các bạn thanh toán ở trong nước. Thì tốt nhất là nếu như bạn nào có điều kiện thì bảo bố mẹ đi ra ngân hàng làm thẻ tín dụng cho mình, hướng ra ngân hàng nói mình muốn làm một cái thẻ tín dụng, họ sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm, ok. Còn bây giờ chúng ta sẽ nói về mặt ngân hàng. Tại sao mình lại nói về mặt ngân hàng? Thì đa phần thông thường khi du học sinh sang bên này chúng ta thường cầm theo một khoản tiền nhất định để đóng cho vài tháng ở sinh hoạt thì hoặc là tiền học. Nhưng đa phần tiền học thì cũng chúng ta đã gửi trước từ Việt Nam rồi. Thì ở đây mình nói ngân hàng thì đa phần có ANZ và Commonwealth là khá là thông dụng, hoặc là NAB. Nhưng mà mình prefer Commonwealth hoặc là ANZ, tại vì chúng ta sẽ có nhiều cái case ATM để rút tiền hơn nha các bạn. Với khi ta qua đây thì khi vào ngân hàng thì các bạn yêu cầu cầm cho mình đó là passport và visa của các bạn nha, để các bạn bắt đầu mở tài khoản tại ngân hàng. Thì với mở tài khoản ngân hàng thì các bạn đừng có lo lắng. Khi ra ngân hàng, một cái điều đặc biệt tại Úc này, khi các bạn ra ngân hàng thì các bạn sẽ khá là ngạc nhiên, bởi vì họ sẽ có cả tiếng Việt cho các bạn. Đó là lần đầu tiên khi mình qua đây mình khá giật mình, đó là có đầy đủ dịch vụ và để nói tiếng Việt cho các bạn luôn. Thậm chí các bạn yêu cầu nhân viên người Việt ở khu người Việt, họ sẽ có nhân viên người Việt ra hướng dẫn cho các bạn nói toàn bộ bằng tiếng Việt, thậm chí đơn cũng bằng tiếng Việt nha, các bạn không cần phải lo lắng. Thì thông thường nếu các bạn mở thì mình khuyến khích các bạn nên mở nó là một cái tài khoản bình thường, và bên cạnh đó một tài khoản saving mà nó connect trực tiếp với tài khoản bình thường của bạn. Thì cái tài khoản bình thường đó là để mở ra cho các bạn là thẻ, các bạn dùng thẻ có thể rút tiền và tap khi mua đồ, ok. Còn một cái tài khoản saving thì với lãi suất cao hơn một chút, nhưng thông thường chúng ta sẽ chuyển tiền từ tài khoản thẻ vào cái tài khoản saving này, khi để đề phòng chẳng may thẻ có mất thì
thì các bạn cũng không bị mất tiền nha các bạn. Đó, tại vì chúng ta chỉ để một số tiền rất nhỏ trong cái thẻ để tap đấy thôi. Còn lại chúng ta dùng app, chúng ta chuyển tiền từ tài khoản saving này sang tài khoản thẻ khi nào chúng ta cần thanh toán. Trước khi thanh toán khoảng 1-2 phút thì bạn check ước lượng, bạn chuyển trước một số khoản tiền ra. Thì đó là cách mà mình khuyến khích các bạn du học sinh. Đôi khi chúng ta mới qua cũng như ít khi dùng thẻ trước đây thì lúc ta bị mất thẻ thì nó sẽ tự nhiên bị các bạn, những kẻ xấu nhặt được, họ sẽ dùng luôn cái khoản tiền bên trong của mình thì quá là phí. Mình đã gặp một vài trường hợp như vậy rồi. Thì mình khuyến khích các bạn mà mở cái đó đều là free cho du học sinh, thì các bạn nên nói với lại những bạn ở bên ngân hàng bạn muốn mở một tài khoản thẻ bình thường, bên cạnh đó một cái tài khoản saving connect trực tiếp với cái đó, mà bạn có thể chuyển tiền bất kỳ lúc nào các bạn muốn. Lãi suất chỉ chênh lệch một tí, nhưng chúng ta không quan tâm đến mục lãi suất mà chúng ta quan tâm đến mục an toàn. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ nói về vấn đề đồ điện. Thì ở đây với bạn đồ điện thì ở Úc thì toàn bộ những đồ điện ở Việt Nam khi chúng ta chuyển sang đây thì đều dùng chung một hệ thống điện, đó là tầm 220V đến 230-40V gì đó. Thì đa phần có nghĩa là tất cả những đồ các bạn mang từ Việt Nam qua đây thì đa phần đều dùng chung một dòng điện, nên là các bạn không phải lo lắng. Khác với Nhật đó là họ dùng 110. Ok. Nhưng có một điểm đặc biệt đó là chúng ta cần phải lưu ý về cái jack cắm điện nha các bạn. Jack cắm điện ở bên này sẽ là jack 3 chấu nhé. Jack 3 chấu này thì cực kỳ đặc biệt, đó là các bạn phải đi ra một hãng, những bên bán đồ điện, các bạn yêu cầu cái loại jack đổi điện 3 chấu này, bởi jack cái ô jack cắm điện này nó khác hoàn toàn với Việt Nam nha các bạn. Nếu các bạn mà mang toàn bộ đồ máy tính và các thứ bên kia sang và các bạn không mua cái jack đổi điện, jack cắm điện này thì điện thoại các bạn sang đây không sạc được, máy tính các bạn cầm sang cũng không dùng được nhé. Thì tốt nhất các bạn nên mua 2-3 cái sẵn đề phòng để cắm những cái các bạn cần vào. Thông thường thì mình khuyến khích bạn ra Liwa hay là ra vậy bên Điện Quang mua một cái một bảng jack cắm điện đó, thì các bạn cắm toàn bộ máy ở Việt Nam thì bạn chỉ cần mua 1-2 cái chấu cắm trực tiếp vào cái bộ đổi điện đó của Liwa hoặc là Điện Quang, các bạn vác sang đây. Với cái bộ đổi điện đó thì ở Việt Nam sẽ rẻ hơn so với bên Úc này rất nhiều, chỉ tầm 200-400.000 thôi, chứ còn sang bên này nếu như một cái bộ đổi điện chung như vậy nó có thể lên đến cả 100 đô nha các bạn. Thì các bạn nên mua cái điều đó cho mình, khá là thuận lợi. Bây giờ chúng ta sẽ đến một cái mục khá là để ý, đó là khai báo hải quan nha các bạn. Thì đây mình sẽ hướng dẫn cho bạn khi các bạn xuống sân bay. Thông thường khi bạn ở trên máy bay chuẩn bị xuống sân bay thì tiếp viên hàng không họ sẽ phát cho bạn tờ khai của sân bay hải quan rồi. Thì khi các bạn lấy tờ khai hải quan này thì đa phần người ta sẽ chỉ đưa cho bạn tờ tiếng Anh. Các bạn cũng không nên quá lo lắng là sẽ nên khai những cái gì, bởi mình sẽ hướng dẫn các bạn ở dưới này. Còn nếu như các bạn khi xuống sân bay, bác các bạn để ý trong cái quá trình các bạn đi ra để lấy hành lý thì họ sẽ có một cái quầy vì bao gồm tờ khai hải quan tất cả các loại tiếng, có cả tiếng Việt Nam ở đó. Nếu như bạn muốn xem qua thì cũng có thể lấy ở đó. Còn nếu như bạn đã được xem trước ở trên mẫu mình hướng dẫn ở đây, các bạn hiểu rồi thì có lẽ cũng không vấn đề gì nha các bạn. Ok, như các bạn đã nhìn thấy ở đây nha. Đây trước khi mình nói vào cái phần đó thì mình sẽ chỉ cho các bạn xem cái jack của bên Úc sẽ như thế nào để các bạn có thể biết cách để mà mua nha. Đó, một cái jack chuyển đổi như thế này các bạn có thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào, chỗ bán điện. Bạn cứ đưa hình này ra và yêu cầu họ là mua cái 2-3 cái này cho mình. Cái này giá nó cũng khá là rẻ. Đó, jack này là jack của Úc đây. Ổ cắm điện ở bên Úc sẽ như thế này. Đó, đây là ổ cắm điện của Úc nha các bạn. Ok, nào bây giờ chúng ta sẽ move sang cái phần khai báo hải quan. Đây là một cái tờ khai báo hải quan mà các bạn có thể nhìn thấy khi mà bên chiêu đãi viên họ sẽ đưa cho bạn. Thì thông thường khi các bạn nhìn kỹ những tờ này nha, family là họ, given name của các bạn là tên của các bạn, và phần tên điện các bạn ghi vào đây, cách nhau bởi một ô. Cái số passport number, số chuyến bay, thì những cái thông tin này là địa chỉ các bạn định ở Úc nhé. Còn ở đây nữa là những bạn định ở Úc, bạn có định ở Úc trong vòng 12, tất nhiên chúng ta là du học sinh thì chúng ta phải ghi ở đây nhé. Những cái thông tin về nếu mà bạn không phải là quốc tịch Úc này, bạn có bất kỳ cái bị là các bạn có những cái bệnh này không, hay là bạn có bị đã ghi tiểu sử về criminal hay không, thì bạn click vào cho mình là có hay không nhé. Ok, thì các bạn đánh vào để cho mình. Một quan trọng nhất ở đây đó này, ở đây họ sẽ hỏi những cái thông tin này, thì họ có ghi ở đây nhé, là bạn chọn dấu này, nếu dấu x này nếu như mà để trả lời tất cả các câu hỏi nhé. Yes, so còn nếu mà
bạn không chắc chắn thì bạn click yes cho mình. Bởi vì sao? Nếu như mà bạn click yes những cái này thì lúc khi ra họ sẽ hỏi chi tiết lại cho bạn nếu như bạn không nắm được rõ. Ok, hoặc là nếu các bạn không ấy, tốt nhất các bạn không click thì sau ra họ cũng sẽ hỏi nhé. Còn nhưng các bạn nên lưu ý giúp mình đó là các bạn tránh không khai dối, nghe chưa? Bởi nếu như các bạn khai dối thì các bạn có thể sẽ bị phạt rất nặng đó, bởi các bạn đã cố tình khai sai sự thật. Thì với luật của Úc các bạn có thể phạt tương đối nhiều tiền, mà đôi khi chúng ta cũng không nên bị ảnh hưởng bởi cái điều đó khi chúng ta mới qua Úc làm gì. Ở đây nó họ hỏi là bạn có mang bất kỳ những vũ khí hay là vật liệu gì mà bị cấm hay không, như thuốc cấm hay là bất kỳ cái gì cấm hay không. Đó thì các bạn phải khai báo thành thật ở đây cho mình. Bạn có mang có quá nhiều bia hay rượu hay là thuốc lá hay không thì các bạn cũng phải khai báo nhé. Thì như toàn bộ các bạn đọc ở đây các bạn có lẽ các bạn đều hiểu cả. Ok, thì như mình khuyến khích các bạn đó là những cái đồ ăn cá, rau củ, quả này thì thông thường nhiều đôi khi mới qua chúng ta thường rất hay mà sợ là bên này không có, chúng ta lại cứ mang một đống đi, sau đó đôi khi là bị vứt tại cửa khẩu. Thì thôi, với mình rút kinh nghiệm cũng cái này là hên xui. Có nhiều bạn thì kêu là đồ khô, hút chân không cũng được, nhưng đôi khi gặp vào những người khó tính họ cũng đều vứt hết. Đó, mình đã gặp những trường hợp họ khó tính, họ kêu là những này là vẫn có thể có hạt ở bên trong, nên ra là họ vứt. Thì nhưng cũng có trường hợp thì vẫn có thể qua được, như cái câu này, câu 6 này. Thế thì thật sự nó là cái này nó hên xui, tùy từng trường hợp, hên xui vào người bạn gặp. Thì nếu như bạn thấy là giá trị nó cũng không cao và bạn chấp nhận vứt thì bạn cứ vứt, hoặc là bạn cứ kê thật sự yes ở những cái này cho mình. Nếu như bạn mang đồ đi thì đến khi mà họ kiểm tra mà họ thấy là những cái đồ này mà có thể vác đi được thì họ sẽ cho vác vào. Còn bạn giải trình họ cho thì vác vào, nhưng đừng có click no trong khi các bạn có vác đi nha, thì đến lúc mà họ kiểm tra họ sẽ phạt bạn khá là nặng. Đó, ok. Đó, thậm chí là các bạn có mang đây, có tiếp xúc với bất kỳ một farm animal nào hay là một cái gì đó liên quan đến thú vật trong vòng 30 ngày trở lại đây hay không. Đó, những thú nuôi hoang dã nào không, thì hoặc là bạn đã đến châu Phi hay là Caribbean trong vòng 6 ngày gần đây thì các bạn khai báo cho mình nha. Đó, nên lưu ý nha, là nếu bạn không sure thì cứ click yes và họ sẽ hỏi lại, và trong đó họ sẽ sửa cho các bạn. Ok, nếu như các bạn explain được. Còn nếu không bạn khai no mà sau các bạn họ tìm được, họ kiểm tra, họ scan ra được thì các bạn sẽ gặp một big trouble luôn. Ở đây thì những cái thông tin địa chỉ bình thường đây thì có lẽ là không có vấn đề gì cả, đây chỉ là thông tin chuyến bay của các bạn thôi. Bạn đây nếu chúng ta qua là student thôi, ok, ngày tháng năm sinh không có vấn đề gì hết. Địa chỉ liên hệ trong trường hợp khẩn cấp thì các bạn ghi vào đây cho ai, hoặc là địa chỉ email ghi vào đây cho mình. Ok, đây mục đích A, B hay C thì đa phần đó là chúng ta sẽ là B nhé, là visitor temporary resident. Đó là khoảng quãng thời gian chúng ta học ở đây là khoảng bao nhiêu năm, mấy tháng. Ok, đó. Và country resident là nơi chúng ta ở Việt Nam. Thì ở đây main reason các bạn đến đây làm gì, đó là education, thì tích vào cho mình. Đó, đó là tờ khai hải quan mà các bạn cần lưu ý khi bạn đi qua cửa khẩu nha các bạn. Ok, thế là cũng khá là đầy đủ những cái thông tin khái quát sơ bộ để giúp cho các bạn hiểu qua về cuộc sống của Úc như thế nào, từ khí hậu rồi đến múi giờ của Úc, và lại làm sao đi lại, cũng như là chi tiêu khoảng bao nhiêu để đủ cho một du học sinh tại nước Úc. Và mình hy vọng là các bạn sẽ thích cái clip này, các bạn có thể subscribe kênh của mình và ấn like để coi như là support mình nha. Thanks các bạn rất nhiều. Hãy đón chờ những cái clip mới tại du học quán.